เสียสำเนียงเรื่องราวเรื่องต่อขึ้น
อันสุดท้ายเนี่ยdễ đó sai cua ăn quả luôn. Đây rồi á. em nha, ăn cái ít nha. Nó ăn tụ đá vậy mà. Vừa bấm phải ăn mắm mặn bấm phải nhưng là cái thỏi cái gì mảnh thì gì hỏi thì mảnh thì mắm thôi nhỉ Từ phu cái bóc cải luôn của thảo. thì trăm người mình vừa cái trái chắc đi sang
có xui không có xui không Tốt Nhiều chưa? thằng nào Cốc nhỉ? sữa. Phải Sữa đi đó. út quên áo alo Bà Phiếu Chăn chưa? ra xin hả Y chăn ạ Lâu của nhà xế này Nhà nào xe à? nhà nó Khu vực biết rồi nặng xuôi giờ nhận giờ sao à quả đi chặt thăm thì cẩn thận Ngã Tùy ta Chăn tại thực phần khu vực tại này tầm này tại phạt mình tại làm photo thăm hả nó Hoa kìa nữa Vâng đúng chưa đúng chưa Như là có kìa hả đấy tập vừa bắt được gì mua Đang dẫn trong máy đây Quả đi bà đi ơi. Ngọt lắm. Nhiều đâu Không chua đâu. Đấy mua mà. Ui bằng cầm đầy nhỉ. Lại chăn họ à? Chị có thật lại chăn họ đấy. Cái nhìn nhá. Hiện tại chị tạo cái máy mua tặng bò chúng ta toàn nha. ra xin họ Có mày. ôi em về nhà tôi bánh đi nha bánh đây nhận được bánh tôi ăn nhặt đi à Ta nhà tôi chào chào. cùng ăn tôi chào hộ luôn
Dạ bà dành dành. Còn nhà làm này nè. Nói nè.
ôi trời trời nè đấy cắt bám cái xương ra đó tăng nhạc à nha xương nha rồi nha ngon lắm ăn nhé à rồi đã ngon đã xương nhiều lắm ăn là nhạc à ngon nam à ngon ấy
đi nó trộn mặn thì nhặt thì nồng đó ăn ăn được cái ngọt tầm nữa